Hà Giang là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng mà rất nhiều du khách biết đến và yêu thích. Đến đây, bạn sẽ được tham quan, cũng như ngắm nhìn toàn bộ khung cảnh của Hà Giang, và cảm nhận được vẻ đẹp của Hà Giang, vùng đất địa đầu của Tổ quốc. Để biết thêm thông tin chi tiết, cũng như lịch trình cụ thể, bạn hãy theo dõi video dưới đây của Driving 4K bạn nhé. Để đi tới Hà Giang, du khách có thể lựa chọn di chuyển bằng các loại phương tiện khác nhau. Bạn có thể lựa chọn di chuyển bằng phương tiện công cộng hoặc phương tiện cá nhân. Thông thường, du khách sẽ lựa chọn di chuyển bằng xe giường nằm để đến với cao nguyên đá. Hầu hết các hãng xe đi chuyến Hà Nội Hà Giang đều có những điểm đón khách tại phố cổ Hà Nội và bến xe Mỹ Đình. Vì vậy rất phù hợp với những người thích tham quan vui chơi tự do, đi theo nhóm nhỏ hoặc muốn di chuyển bằng xe máy đường dài. Tuy nhiên, nếu các bạn xuất phát tại miền Trung hay miền Nam thì cũng đừng lo lắng. Tất cả các chuyến xe này đều có điểm đón khách tại cổng T1, sân bay Nội Bài. Vì vậy, bạn chỉ cần lựa chọn chuyến bay hạ cánh gần khung giờ đón khách của xe giường nằm là có thể lên xe tới Hà Giang ngay trong ngày rồi. Hiện nay có rất nhiều những nhà xe khác nhau chạy tới Hà Giang, như nhà xe Hưng Thành, Hải Vân, Cầu Mè, Ngọc Cường, Bằng Phấn, Khanh Hằng. Tuy có rất nhiều hãng xe, nhưng các bạn nên đặt trước vé xe tại các trang web trung gian, như Klook hay vé xe rẻ, hoặc có thể liên hệ trực tiếp với nhà xe qua Facebook. Thông thường, giá vé xe giường nằm là 280.000 đồng một lượt. Đối với những dòng xe cao cấp như xe cabin cung điện di động, giá vé sẽ là 350.000 đồng cho một phòng riêng và 550.000 đồng cho phòng 2 người. Lịch trình du lịch Hà Giang 4 ngày 3 đêm. Thông thường, du khách sẽ lựa chọn đi du lịch Hà Giang với lịch trình 3 ngày 2 đêm. Tuy nhiên nếu như bạn muốn hành trình du lịch của mình nhẹ nhàng thong thả hơn thì có thể lựa chọn đến với Hà Giang với hành trình 4 ngày 3 đêm. Ngày 1, Hà Nội, Hà Giang, nhà của Pao, dinh thự Vua Mèo, Lô Lô Chải. Vì tất cả các địa điểm trên nằm theo một cung đường thẳng nên mọi du khách đều lựa chọn đi trong ngày đầu tiên. 20 giờ 30 đêm hôm trước, bạn xuất phát từ bến xe Mỹ Đình hoặc khu vực phố cổ Hà Nội. 4 giờ sáng, xe có mặt tại bến xe Hà Giang và sẽ trả khách tại một số điểm thuê xe máy mà khách đã đặt trước. Ở đây thường có phòng nghỉ tạm tươi sáng và có cả phòng tắm miễn phí. Bạn có thể nghỉ ngơi ở đây trước khi lấy xe để tham quan Hà Giang. Giá cho thuê xe máy tại Hà Giang dao động từ 180.000 một ngày với xe số và 250.000 với xe ga. 7 giờ, nhận xe máy, bắt đầu hành trình khám phá Hà Giang. Đầu tiên, việc ai cũng sẽ làm khi xuất phát đó chính là check-in cột mốc 0 km ngay tại trung tâm thành phố Hà Giang. Trên đường đi du khách sẽ đi qua những địa điểm nổi tiếng khác của Hà Giang như cổng trời Quản Bạ, chụp ảnh cùng cây nghiến cô đơn và ngắm nhìn núi đôi Cô Tiên. 12 giờ, bạn ăn trưa tại thị trấn Yên Minh. Bạn nên chọn quán cơm có điều hòa và phòng ngủ tập thể để nghỉ ngơi, lấy lại sức trước khi tiếp tục khám phá Hà Giang nha. 13 giờ, di chuyển đến khu du lịch nhà của Pao, sau đó tiếp tục đi đến dinh thự Họ Vương. Nhà của Pao là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất ở Hà Giang. Pao là tên một cô gái Hơ Mông, cô là nhân vật chính trong bộ phim truyện của Pao. Phim kể về hành trình đi tìm mẹ của Pao, tìm hiểu những uẩn khúc trong gia đình mình, những bí mật mà mẹ và chính cô đang cất giấu. Phim đoạt giải cánh diều vàng không chỉ bởi nội dung mà những cảnh phim là bữa tiệc thị giác đầy chất thơ giữa khung cảnh hùng vĩ, gai góc nơi núi rừng Hà Giang. Sau khi bộ phim này được công chiếu, đã có rất nhiều đoàn khách du lịch Hà Giang để được check-in tại những địa điểm quay phim. Nhà của Pao thuộc xã Sủng Là, huyện Đồng Văn, Hà Giang. Để có thể đến được ngôi nhà này, du khách sẽ phải vượt quãng đường chừng 20 cây số từ huyện Đồng Văn. Sủng Là nằm ngay trên đường quốc lộ 4C, nối liền các thị trấn ở Hà Giang. Cánh cổng gỗ dẫn vào nhà của Pao đã nhuốm màu thời gian. Hai bên cổng là tường được xây bằng đá, những viên đá tảng được sắp xếp một cách khéo léo bởi bàn tay tài hoa của con người. Bên trên cổng là mái ngói âm dương đặc trưng của nơi đây. Nếu có dịp đến đây vào mùa xuân, chắc chắn bạn sẽ có những bức ảnh ấn tượng, bởi ngay sau cổng là cây đào bung nở hoa. Bước chân vào gian chính của ngôi nhà, du khách sẽ thấy rất nhiều phòng khác nhau. Có phòng khách,
phòng ở, nhà kho, khu bếp và một khu để nuôi gia súc, gia cầm. Hiện nay vẫn có một gia đình đa thế hệ sinh sống tại đây. Chính vì thế, mỗi khi ghé thăm nơi đây, bạn vẫn nhận được sự đón tiếp rất nhiệt tình. Nghỉ chân một chút bên hiên nhà, bạn sẽ được sống lại những thước phim về tình yêu, tình người và cuộc sống. Nhiều du khách chọn tới Hà Giang vào tháng 10, tháng 11, không chỉ vì muốn nhìn tận mắt nhà của Pao ở bản Sủng Là. Họ còn muốn ngắm nhìn thung lũng Sủng Là tràn ngập trong sắc tím hồng của hoa tam giác mạch. Bạn từ hướng Yên Minh lên thị trấn Đồng Văn, đến ngã ba Phó Bảng. Dừng chân ở con đèo xinh đẹp ôm trọn một thung lũng xanh. Đây chính là điểm cao và đẹp nhất để ngắm toàn cảnh Sủng Là. Không phải là những vách đá tai mèo lâu nhô nữa, mà là phủ kín những nụ hoa bé bé, nằm sát nhau. Phía dưới là màu xanh non của ngô, của lúa và cả màu vàng của nắng tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp. Sẽ chẳng có ai không thích thú và nở nụ cười hạnh phúc khi ngắm nhìn khung cảnh này. 16 giờ, sau khi đã tham quan, chụp ảnh, tại nhà của Pao và dinh thự họ Vương, hãy di chuyển về nơi lưu trú nghỉ qua đêm. Với tổng quãng đường di chuyển ngày đầu tiên đã khoảng hơn 100 km, vì vậy các bạn chỉ nên chọn một điểm dừng là Lũng Cú hoặc Đồng Văn, tùy thuộc vào nơi lưu trú mình đã đặt trước. Do chúng ta sẽ có 4 ngày để khám phá Hà Giang, nên ngày đầu tiên, hãy nghỉ tại ngôi làng nghìn năm tuổi, làng Lô Lô Chải, nơi dường như đã bị thời gian bỏ quên giữa núi rừng Đông Bắc. Nằm ngay dưới chân núi Rồng thuộc xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Ngôi làng văn hóa Lô Lô Chải chỉ cách cột cờ Lũng Cú huyền thoại chừng khoảng 1 km. Đây là nơi sinh sống, an cư lập nghiệp của đại bộ phận người Lô Lô và người Mông bao đời nay. Cho đến hiện tại, làng Lô Lô Chải đã trở thành điểm du lịch hút khách bậc nhất của cao nguyên đá Đồng Văn nói riêng và cả Hà Giang nói chung. Làng Lô Lô Chải nhỏ bé như thu mình giữa bốn bề là rừng núi. Con đường đi lên làng bản cũng gồ ghề và khó đi. Nhưng vấn đề địa lý không vì thế mà cản trở được sự tò mò muốn khám phá của những vị khách phương xa. Người dân tộc thiểu số trong làng cũng chủ yếu sống theo phương thức tự cung tự cấp là chính. Họ trồng lúa, ngô, rau và chăn nuôi gia súc, gia cầm cho chính gia đình mình. Một lần lạc bước vào ngôi làng cổ tích này, du khách sẽ chẳng muốn rời đi trước khung cảnh thiên nhiên quá đỗi trữ tình và yên bình đến như vậy. Có một lưu ý là hầu hết các địa điểm lưu trú tại Hà Giang đều không sử dụng những trang web đặt phòng như Booking hay Agoda, nên cách duy nhất để đặt phòng tại đây là liên hệ trực tiếp qua số điện thoại hoặc Facebook. Các địa điểm lưu trú tại đây có giá thành tương đối hợp lý, khoảng 150.000 cho một giường tại phòng tập thể, hoặc từ 300.000 cho một phòng riêng khép kín. Ngày 2, cột cờ Lũng Cú, Đồng Văn, đỉnh đèo Mã Pì Lèng, làng Hơ Mông Pả Vi. 6 giờ, đón bình minh nơi địa đầu Tổ quốc. Lô Lô Chải là một ngôi làng tuyệt đẹp tại cực Bắc Việt Nam, vì vậy đừng quên nhâm nhi một tách cà phê để đón ngày mới tại đây. Không gian cổ kính của các ngôi nhà trình tường hàng trăm năm tuổi, chìm trong làn sương sớm nơi địa đầu Tổ quốc, khiến bạn cảm thấy mình như đang lạc trong một câu chuyện cổ tích. Khung cảnh này hiếm nơi nào tại Việt Nam có được. 7 giờ, ăn sáng, sau đó trả phòng và tiếp tục hành trình khám phá Hà Giang 4 ngày 3 đêm. Tại Lô Lô Chải cũng không có nhiều hàng ăn uống, lựa chọn phổ biến nhất là ăn mì tôm tại homestay hoặc tại các quán cà phê trong làng. Tuy chỉ là những bát mì tôm với trứng và xúc xích đơn giản, nhưng được thưởng thức trong ngôi làng cổ tích này.
Với vẻ đẹp dịu dàng và đầy mộng mơ, vùng đất Hà Giang thường được ví von là nàng thơ của núi rừng Đông Bắc. Mỗi một thời điểm trong năm sẽ mang đến cho bạn những trải nghiệm riêng, thú vị và độc đáo. Với rất nhiều quán cà phê đẹp, những điểm check-in độc đáo cùng khung cảnh hùng vĩ. Bởi vậy, dù dành cả buổi chiều để khám phá cung đường khoảng 30 km này, có lẽ vẫn chưa thể thỏa mãn những tín đồ mê chụp ảnh. Theo kinh nghiệm của những người từng đến đây, thời điểm lý tưởng nhất để chinh phục Mã Pí Lèng là từ tháng 1 tới tháng 3 hàng năm. Lúc này là mùa hoa mận, hoa đào, hoa cải thi nhau đua nở, cảnh sắc đẹp đến nao lòng. Tháng 4 là mùa của những phiên chợ tình khâu vai, tháng 9 là mùa lúa chín rộ trên Hoàng Su Phì. Đến tháng 11 đến 12, sắc hoa tam giác mạch bao phủ khắp đất trời, là background siêu xịn cho các tín đồ check-in. Vậy nên đừng quên chuẩn bị cho mình một chiếc điện thoại với bộ nhớ thật nhiều để thỏa thích lưu lại hàng nghìn tấm ảnh của núi rừng Đông Bắc. Đèo Mã Pí Lèng, làng Hơ Mông Pà Vi là điểm du lịch độc đáo thu hút nhiều người ghé thăm. Làng có tổng diện tích khoảng 46.000 m2, với 3 khu vực chính bao gồm gần 30 hộ gia đình sinh sống. Làng Hơ Mông Pà Vi có nhà văn hóa, nhà trưng bày và khu vui chơi được dùng làm khu vực biểu diễn văn hóa nghệ thuật, quảng bá nét đẹp của người dân địa phương. Tại làng Hơ Mông Pà Vi vẫn còn lưu giữ nhiều nét đẹp văn hóa của đồng bào xưa, từ kiến trúc, nhà ở, trang phục. Đến nơi này, bạn sẽ được lạc vào những ngôi nhà trình tường truyền thống với mái ngói âm dương cực ấn tượng. Bên cạnh đó là hình ảnh những cô gái. Vé du thuyền ngắm sông Nho Quế và hẻm vực Tu Sản có giá 120.000 một người. Du khách cũng có thể thuê cho mình những bộ đồ của
Cách làm Bà Vi khoảng 2 km, vì phải leo bộ nên tuy hơi ngược đường nhưng các bạn có thể gửi hành lý lại tại homestay sau khi đã trả phòng. Đường tới mỏm đá Tử Thần là đường bê tông nhưng rất nhỏ và quanh co, dài khoảng 3 km. Thời gian gần đây địa phương đã cấm khách du lịch đi xe máy vào con đường này do quá nguy hiểm. Vậy nên để tiếp cận được mỏm đá Tử Thần các bạn cần để xe ở dưới chân dốc và leo bộ quãng đường 3 km này. Đây là một điểm check-in rất nổi tiếng tại Hà Giang nhưng cũng rất nguy hiểm, vì vậy nếu sợ độ cao hoặc sức khỏe không đảm bảo thì các bạn hãy bỏ qua địa điểm này để đảm bảo an toàn cho chuyến đi. Tại đèo Mã Pì Lèng còn rất nhiều điểm khác để các bạn thỏa thích khám phá như bảo tàng con đường hạnh phúc, cổng trời Mã Pì Lèng, điểm dừng chân đỉnh đèo Mã Pì Lèng và các quán cà phê dọc con đèo. Ngoài ra du khách có thể tới tham quan trung tâm huyện Mèo Vạc chỉ cách làng Bà Vi chừng 2 km. 16 giờ 30, trở về Đồng Văn nghỉ ngơi và ăn tối. Vào ngày cuối cùng, du khách sẽ di chuyển trở lại Hà Giang để bắt chuyến xe đêm lúc 21 giờ về Hà Nội. Có hai cách để về trung tâm thành phố Hà Giang, là quay ngược lại đường ngày đầu tiên đã đi, hoặc đi thẳng tiếp tới Mậu Duệ Du Già. Hiện tại, đường tới Du Già đang sửa chữa nên rất khó đi. Tuy cảnh vật tại cung đường này rất hoang sơ và tuyệt đẹp, nhưng ở thời điểm hiện tại, phương án tối ưu và an toàn nhất là quay trở lại con đường Đồng Văn Quản Bảo. Nếu bạn tìm Google Maps từ Đồng Văn tới Hà Giang thì chắc chắn bản đồ sẽ chỉ bạn đi cung đường dài hơn khoảng 20 km so với cung đường ngày đầu tiên đã đi. Cung đường này sẽ đi qua rừng thông yên minh tuyệt đẹp, nơi này có khung cảnh như Đà Lạt giữa miền Bắc. Tuy nhiên, nếu muốn đi đường ngắn hơn, bạn hãy tìm đường tới cây Cô Đơn trước, rồi mới tìm tiếp đường tới trung tâm thành phố Hà Giang. 21 giờ, lên xe về Hà Nội, kết thúc hành trình khám phá núi rừng hùng vĩ nơi cực Bắc Tổ quốc. Với hành trình du lịch Hà Giang 4 ngày 3 đêm, mức chi phí mà bạn cần bỏ ra sẽ khoảng 3 triệu đến 3 triệu 500 nghìn mỗi người, tùy thuộc vào nhu cầu lựa chọn những mức dịch vụ phù hợp cho hành trình du lịch của mình. Nếu như bạn lựa chọn những dịch vụ trọn gói thì giá thành sẽ cao hơn đi tự túc.
Trên đây là toàn bộ lịch trình du lịch Hà Giang 4 ngày 3 đêm, chắc hẳn video này cũng đã cung cấp cho bạn thêm nhiều thông tin bổ ích cho chuyến hành trình du lịch của mình. Nếu như bạn đang có ý định du lịch Hà Giang thì hãy tham khảo lịch trình của Driving 4K nhé. Và đừng quên đăng ký kênh để có thể xem thêm nhiều hơn video du lịch Hà Giang. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.